Câu chuyện ngọt xớt về tình yêu học trò. Sau kỳ thi đại học, cậu trở lại trường để thu dọn đồ đạc. Trên bàn học của cậu xuất hiện quyển nhật ký. Không phải của cậu, nhưng lại viết tên của cậu. Một quyển rất dày, là thanh xuân được cất giấu, là nhật ký của một cô gái đã thầm yêu cậu suốt 3 năm. Ở tuổi 18 rực rỡ và đầy kiêu hãnh của cậu, trong những năm tháng cậu nghĩ mình thật tầm thường và lấm lem. Thì ra vẫn có người âm thầm thương cậu đến thế. Ngày thi đại học kết thúc là một ngày nắng đẹp. 4 giờ chiều. Cậu ngồi trong phòng học, ngẩng đầu nhìn ra ngoài cửa sổ. Phòng thi yên tĩnh đến lạ thường, những cành cây đầy phiền muộn che mất nửa khung trời. Cậu không dám cử động quá mạnh. Lại ngẩng đầu liếc nhìn đồng hồ một lần nữa, hít sâu một hơi. Đậy nắp bút lại, kim đồng hồ xoay tròn như cuốn theo 3 năm trung học đã trôi qua. Mỗi nét bút trên tay, viết xuống một tương lai chưa định hình. Bao năm đèn sách khổ luyện, chỉ đợi một ngày thành công. Tất cả những quyển sách từng đọc, những buổi học từng trải, những năm tháng đã qua, tất cả gói gọn lại trong vài tờ giấy thi. Chuông vang lên, báo hiệu kết thúc bài thi. Thí sinh hãy ngừng viết bài. Cậu lặng lẽ quan sát xung quanh lần cuối, nhìn nơi mình đã gắn bó suốt 3 năm trời, rồi từ từ bước ra khỏi phòng thi. Kỳ thi kết thúc không hề có niềm vui như tưởng tượng về sự tự do. Thay vào đó là cảm giác mất mát nhẹ nhẹ len lỏi trong tim. Cậu bước ra khỏi phòng thi, người cha với bước chân đầy lo lắng đang chờ như dự đoán. Dòng người bị chặn lại bởi dải dây an ninh. Chỉ còn lại một lối thoát duy nhất, vô số ánh mắt đổ dồn về phía cậu. Khi nhận ra cậu không phải con họ lại vội vàng nhìn sang nơi khác, âm thanh xung quanh ồn ào náo nhiệt, toàn là tiếng ồn ào hỗn loạn. Cậu có cảm giác như cách một thế giới, bất chợt cảm thấy quãng thanh xuân của mình đã khẽ khàng khép lại trong sự yên ả. Dù bên ngoài tưởng như rầm rộ đến nhường nào, thì thanh xuân ấy vẫn lặng lẽ hạ màn. Ngày hôm sau, cậu quay lại trường, dọn dẹp những món đồ còn sót lại, đi ngang qua hành lang phủ đầy hoa tử đằng, trên đường gặp những đàn em lớp dưới đi thành nhóm, khuôn mặt non nớt không son phấn, những chiếc đuôi ngựa đung đưa mang theo nét tươi trẻ. Trong mắt họ, những vì sao của tuổi thanh xuân lấp lánh rạng rỡ. Trong phòng tư liệu, toàn bộ đồ đạc bỏ lại đều được cất giữ tập trung. Các góc lớn nhỏ đều chất đầy sách vở bỏ quên, còn có rất nhiều bài kiểm tra xen lẫn giữa đó. Cậu đi đến bên kệ sách mang tên mình, chiếc kệ mà cậu đã dùng suốt 3 năm. Khi đang định gom sách đem về nhà, cậu lại phát hiện một điều kỳ lạ. Có một quyển sổ tay màu xanh dày cộp, tên trên đó là của cậu nhưng lại không phải của cậu viết. Cậu nghi hoặc nhặt quyển sổ lên, rồi nhìn quanh bốn phía. Chỉ toàn những bạn học xa lạ đang. Cậu bối rối mở sổ ra, muốn xem tiêu đề, nhưng lại không thấy gì cả. Thật kỳ lạ. Góc dưới bên phải có ghi chữ nhỏ, còn vẽ thêm một chiếc máy bay. Mang theo nghi ngờ, cậu lật sang trang đầu tiên. Ngày 2 tháng 9 năm 2024, Chủ nhật, ngày đầu nhập học cấp 3. Gió hè phóng khoáng thổi tung mái tóc, khiến kiểu tóc trông như mầm đậu. Về phần con người thì khỏi nói. Vác hành lý to tướng như cây cải héo, thầy giáo giao bài viết nhật ký luyện văn. Không biết nên viết gì. Thôi thì ghi lại chuyện hôm nay vậy, cũng thú vị mà. Chăn của mình bị người khác lấy nhầm mất rồi. Rõ ràng thấy một nam sinh ôm đi nguyên cái chăn trong trường được phát giống nhau. Bảo sao cậu ấy nhận nhầm. Cậu đọc đến trang đầu rồi lặng người suy nghĩ. Hôm nhập học trời thật sự rất nóng, đầu óc như ong vỡ tổ, chỉ muốn trốn vào chỗ râm nghỉ ngơi. Bố giục phải đem chăn lên phòng nhanh. Tâm trạng bực bội, cậu vớ đại cái bên cạnh. Đến tối, chạy. Cậu mở chăn ra để dọn giường thì phát hiện đó không phải là chăn siêu nhân mà cậu quen thuộc, mà là một tấm chăn trơn màu nhạt, trông rất nghiêm túc. Cậu kinh ngạc tột độ, lật tung cả giường và tủ nhưng cũng không tìm được chăn mình. Chỉ còn một sự thật duy nhất, đó là cậu đã lấy nhầm chăn của người khác. Cố lục lại ký ức hôm đó nhưng mọi thứ quá mơ hồ. Chỉ nhớ rằng mình đã ôm nhầm chăn của ai đó, rồi cứ thế dùng luôn trong suốt 3 năm trời. Tấm chăn đó rất êm và thơm. Bây giờ cậu mới biết được, cậu vẫn không tìm thấy chiếc chăn của mình. Và chỉ có một sự thật duy nhất, ký ức ngày hôm đó cũng đã nhòe đi. Chỉ còn mơ hồ trong tâm trí, chỉ nhớ rằng mình đã ôm nhầm chăn của ai đó, rồi cứ thế đắp nó luôn, từ hôm ấy. Mà một đắp là tận 3 năm trời. Chiếc chăn ấy trong ký ức thật mềm mại và dễ chịu, vừa êm vừa thơm. Mãi đến bây giờ cậu mới biết thì ra đã vô tình đổi chăn với cô gái ấy. Không biết khi nhìn thấy chiếc chăn siêu nhân của cậu, cô ấy sẽ phản ứng thế nào. Cậu đoán chắc cô ấy nghĩ mình thật trẻ con. Ý nghĩ đó khiến cậu bật cười. Khẽ che môi, cậu tiếp tục. Ngày 3 tháng 9 năm 2024, trời nắng, thứ hai, ngày đầu tiên chính thức vào học. Tối hôm qua cô gái đó do dự mãi, vẫn không dám đắp chiếc chăn ấy. Cảm thấy không quen, ngủ không ngon, bực bội và rất mệt. Sáng nay cô ấy nhìn thấy bóng lưng người đã ôm nhầm chăn của mình hôm trước. Chính là cậu, chàng trai cao gầy. Lúc đó sân trường rất đông.
Cô ấy cố chen vào đám người để tìm cậu, vất vả lắm mới tiến lại gần được, nhưng cậu đã rời đi mất. Thật sự không muốn đắp chiếc chăn siêu nhân ấy một chút nào. Cậu đọc đến đây thì bật cười thành tiếng. Cậu cứ nghĩ ai cũng sẽ thích siêu nhân như mình, không ngờ có người lại không thích, thật là thiếu gu. Cậu chấm cho một điểm trừ lớn, chiếc chăn ấy thực ra rất ấm, là do mẹ cô ấy đích thân nhồi bông và may tay. 3 năm học cấp 3, mỗi thứ hai đều phải điểm danh sớm mới được ăn sáng. Cả trường chen chúc cùng lúc vào nhà ăn. Rất dễ bị hết suất, nên mỗi khi tức giận xong là cô ấy sẽ chạy vội ra nhà ăn, cậu không tìm được cũng là chuyện bình thường. Cậu không có kinh nghiệm chiến đấu vì đồ ăn, rõ ràng là một học bá chính hiệu. Còn những học sinh học lực lẹt đẹt như cô ấy, chạy nhanh như gió chỉ để giành phần ăn. Thế nên không trách cậu được. Cậu đâu thể đoán được mình lại đánh rơi một người như thế, một người từng âm thầm lặng lẽ vì cậu, giữa sân trường ồn ào, chen chúc mà vẫn không rời mắt khỏi cậu. Chỉ là, khi đó, cậu không biết trong phòng tư liệu rộng lớn giờ chỉ còn lại một mình cậu. Chiếc quạt điện cũ kỹ vẫn đang quay chậm rãi. Cửa sổ cũng vẫn mở. Trời đã gần 7 giờ tối, nhưng vẫn còn sáng. Ánh hoàng hôn len qua khung cửa, chiếu vào căn phòng, trang sách dưới ánh nắng rực lên ánh vàng. Cậu lật sang trang tiếp theo. Đầu ngón tay lướt nhẹ lên mặt giấy, tiếng lật trang vang vọng trong không gian tĩnh mịch. Ngày 4 tháng 9 năm 2024, trời nắng, thứ ba. Cô gái quyết định từ bỏ việc tìm lại chàng trai đã ôm nhầm chăn. Chiều hôm qua trong buổi huấn luyện quân sự, cô không thấy cậu. Tối đến, cô lo lắng và bất an, đắp chiếc chăn siêu nhân ấy để ngủ. Lần đầu tiên cô đắp chăn của con trai. Hoa văn thật lạ, khiến cô cảm thấy mình chẳng phù hợp chút nào. Vả lại, giờ muốn trả lại thì cũng chẳng tiện nữa. Sao có thể để cậu ấy đắp lại chăn của một cô gái ngủ qua chứ? Cô cứ thế mà chăn trở. Thêm nữa là, đồ ăn trong trường thật sự quá khó nuốt. Nhưng sáng nay, cô đã nhìn thấy cậu. Cậu ở doanh trại số 22, vậy có nghĩa cậu là học sinh lớp 22 rồi. Gặp gỡ kỳ lạ ấy khiến cô không thể kìm lòng, cứ thế mà lặng lẽ nhìn cậu mãi. Bộ đồng phục quân sự nghiêm chỉnh, vào tay cậu lại mặc như giặc Nhật vào làng. Ngay cả mặc quần áo cũng không nên hồn, không thể nào. Giặc Nhật vào làng sao? Một cách ví von kỳ cục của dân khối tự nhiên, cậu lặng người đọc đoạn đó. Ký ức lập tức kéo cậu về thời kỳ huấn luyện quân sự ngày xưa. Trường cấp 3 của cậu vốn luôn quản lý nghiêm ngặt, không cho phép tự ý ra ngoài. Khi ấy chiếc quần đồng phục thật sự quá rộng, mà cậu lại chưa có dây thắt lưng, cậu đành buộc tạm quần bằng một sợi dây thừng. Nhớ lại thời gian huấn luyện quân sự, ngày nào cũng nắng hơn 30 độ. Cậu lúc nào cũng cảm thấy mình sắp tắt thở đến nơi, áo đồng phục chỉ gài đại vài cái cúc rồi mặc bừa. Bố cậu từng đến cổng trường đưa đồ tiếp tế. Còn trêu cậu trông như lính tay sai thời xưa, thì ra trong mắt người khác, trang phục của cậu thật sự trông chẳng khác gì quân Nhật. Cậu ngồi nhẹ bên bàn trong phòng tư liệu, nhẹ nhàng cầm lại cuốn nhật ký, tiếp tục đọc. Chiếc quạt điện vẫn quay đều đều trên đầu. Ngày 7 tháng 9 năm 2024, trời nhiều mây. Thứ sáu, nói ra cũng lạ. Từ hôm đó trở đi, cô gái luôn vô tình gặp lại chàng trai đã ôm nhầm chăn. Cô vẫn chưa biết cậu tên là gì, tạm thời gọi cậu là bạn học chăn bông. Bạn học chăn bông trông có vẻ rất hoạt bát. Sáng nay cô lại thấy cậu bị huấn luyện viên lôi ra bắt đi lại cho đúng tư thế, có vẻ là do cậu lười biếng và đi khom lưng. Đã là ngày cuối cùng của kỳ quân sự. Buổi tối cả khối sẽ tổ chức biểu diễn văn nghệ. Rất nhiều người xung phong lên sân khấu biểu diễn. Huấn luyện viên khen cô xinh, rủ cô lên biểu diễn nhưng cô ngại nên không tham gia. Không ngờ bạn học chăn bông lại lên sân khấu biểu diễn. Cậu ấy hát một bài, có vẻ tên là Bán đảo sát hồn, hình như là vậy. Nghe cũng khá hay. Cuối tuần này về nhà, cô quyết định tìm nghe bài đó. Cô nheo mắt lại, giai điệu bài hát cứ vang vọng trong đầu. Nhớ lại mùa hè năm 2024 năm ấy. Mùa hè năm đó, bài hát này bỗng trở nên nổi tiếng một cách lạ kỳ. Lời ca trong đó đã chạm đến trái tim cô. Cô đã sớm thuộc cả lời lẫn giai điệu. Chỉ chờ dịp quân sự để có thể lên sân khấu thể hiện bản thân. Thế nhưng giờ cô lại không nhớ rõ rằng cậu đã thật sự hát bài đó trong kỳ huấn luyện hay chưa. Cô không ngờ được. Có người lại viết cả chuyện cậu hát lên nhật ký. Tự dưng trong lòng cậu nảy lên một cảm xúc, vừa ngại ngùng vừa kỳ lạ. Ngượng ngùng đến mức khó hiểu nhưng cũng thật dễ thương, cậu điều chỉnh lại cảm xúc của mình, ép bản thân tiếp tục đọc tiếp. Ngày 8 tháng 9 năm 2024, mưa nhẹ. Thứ bảy, lớp học của bạn học chăn bông ở tầng 4. Còn cô thì ở tầng 1, xa như thế, nhưng cô lại muốn làm quen với cậu ấy, phải mở lời thế nào đây? Chào bạn, cậu cầm nhầm chăn rồi. Chiếc chăn siêu nhân của cậu hiện giờ mình đang đắp. Nghe có vẻ thật không ổn. Thôi vậy, cứ để mọi chuyện trôi qua. Cô chưa từng trò chuyện với con trai nhiều. Thật sự vẫn chưa quen. Hay là hỏi thử bạn thân nhỉ? Đúng rồi, cứ hỏi trước đã. Ấn tượng đầu rất quan trọng mà. Trường của họ, phân lớp dựa theo điểm thi vào cấp 3. Tổng cộng có 24 lớp.
Từ lớp 1 đến lớp 24, xếp theo thứ tự điểm từ cao xuống thấp, điểm thi cấp 3 của cô cao hơn điểm chuẩn này 3 điểm, nên bị xếp vào lớp 22, lớp học lại còn ở tận tầng 4. Mỗi lần đi ăn đều bị chậm chân hơn, trong khi đó, người viết nhật ký lại ở tầng 1, xem ra cô gái này học cũng khá giỏi. Cậu càng đọc càng tò mò. Người ấy rốt cuộc là ai? Cậu lật trang sách bằng đầu ngón tay. Lại thêm một trang nữa, ngày 13 tháng 9 năm 2024, thứ 5, cô được chọn quản môn toán. Cô tự hỏi tại sao lại là mình. Chẳng lẽ mặt cô trông giống người giỏi toán? Khi đến văn phòng nộp bài tập, cô nhìn thấy danh sách đăng ký biểu diễn. Trong danh sách lớp 22 có ghi Phương Viên, biểu diễn ca khúc Đạo Hương. Cái tên Phương Viên nghe quen lắm, bất chợt một hình ảnh lóe lên trong đầu. Hôm nhập học, bố bạn ấy cầm chăn bông có gọi tên đó, giục cậu ôm chăn chạy đi. Thì ra cậu sẽ biểu diễn, biết sớm, có lẽ cô cũng đã đăng ký rồi. Chỉ tiếc khi đó không đủ dũng khí, còn cậu đã lên sân khấu rồi. Người đó, Phương Viên, rốt cuộc là ai? Là người đã ở rất gần. Đọc đến đây, ký ức ngày xưa như được một chiếc chìa khóa, mở lại cánh cổng đã đóng kín từ lâu. Hồi ức ào về như thủy triều tràn ngập tâm trí. Cậu vốn là kiểu người hễ có cơ hội thì sẽ thử sức. Hoạt động ở trường cấp 3 vốn chẳng nhiều, có cơ hội trải nghiệm điều mới, cậu sẽ không bỏ lỡ, cậu chắc chắn sẽ thử. Đạo Hương là một trong những bài hát cậu yêu thích nhất, trong đó còn có những câu hát chạm đến trái tim, cậu vô thức khẽ ngân nga giai điệu đó. Ngày 17 tháng 9 năm 2024. Thứ hai, cuối tuần này là đêm hội chào tân sinh, sau đó sẽ được nghỉ Tết Trung Thu. Bài kiểm tra tuần trước không tốt lắm, cậu vùi đầu làm hết một bộ đề lớn, dạo này chưa gặp lại bạn học chăn bông. Sáng nay, từ phía tòa nhà lớp bên kia, cậu thấy lớp đó chuyển bàn ra ban công và cậu ấy đang chống tay lên lan can, ăn bữa sáng. Khi đọc nhật ký này, cậu luôn nhớ lại từng hình ảnh trong quá khứ. 3 năm vừa qua, cứ như thể một lần nữa quay lại từ đầu. Những bậc thang đã từng bước qua, những bữa ăn nhạt nhẽo ở căng tin, những hành lang hoa tử đằng từng bước qua, tất cả dần hiện lên rõ nét. Trường cậu theo học là mô hình cấp 3 kiểu hàng thủy, lịch trình học vô cùng căng thẳng. 3 năm học, cậu luôn mua đồ ăn sáng sớm trong căng tin, sau đó mang ra ban công ngoài lớp học ăn vừa dựa vào lan can, ngắm nhìn tòa nhà lớp học phía đối diện. Khối cấp 3 chia làm 2 tòa nhà riêng biệt, nối với nhau bằng một hành lang trên cao, giữa hành lang còn có màn hình điện tử hiển thị. Từ lan can lớp cậu có thể nhìn thấy hành lang ngoài lớp học bên kia, cậu thường xuyên đứng đó, dõi theo những người bạn ở lớp 17 phía đối diện, bị giáo viên chủ nhiệm huấn luyện. Đứng nghiêm đến mỏi chân, cậu kéo chiếc ghế trong phòng tư liệu ra, phủi lớp bụi phủ trên ghế. Ngồi xuống và tiếp tục lật những trang tiếp theo. Ngày 20 tháng 9 năm 2024. Thứ 5. Chiều nay là buổi tổng duyệt cho đêm hội chào tân sinh. Bạn cùng phòng của cô vì muốn ngắm trai nên xung phong đi làm chân khuân vác đạo cụ. Còn muốn lôi kéo cô đi cùng. Ban đầu cô vốn không định đi, giáo viên chủ nhiệm còn kéo cô đi chuẩn bị thi toán. Nhưng bạn cùng phòng đã phân tích cho cô thấy lần này xác suất 100% sẽ được gặp lại bạn học chăn bông. Thế thì nhất định phải đi rồi. May mắn thay, giọng hát của cậu ấy khá ổn, không khiến cô thất vọng. Ngày 21 tháng 9 năm 2024. Thứ 6, đêm hội chào tân sinh chính thức diễn ra. Nhóm phụ trách khuân vác đứng chờ công việc ở phía sau sân khấu. Bạn học chăn bông đang chăm chú nhìn vào lời bài hát. Qua lớp kính trong suốt ngăn sân khấu, cô thấy rõ gương mặt căng thẳng của cậu ấy. Cậu mặc vest đen. Cô không dám nhìn lâu, sợ bị cậu ấy phát hiện. Bạn học chăn bông trong khoảnh khắc ấy thật đáng yêu lạ thường. Buổi biểu diễn diễn ra suôn sẻ, giữa chừng còn có người hỏi cô có quen cậu ấy không, có biết quy quy của cậu không. Cô chẳng thể trả lời được, chỉ cúi đầu ngượng ngùng. Những ký ức cũ lại ùa về. Có lẽ lúc đó cậu đang giúp một nữ sinh khác. Tiếc rằng cô khi đó quá căng thẳng, không hiểu được dũng khí và sự cô độc của cậu trên sân khấu. Liệu từng bước tiến của cậu ấy có phải đều hướng về cô? Ngày hôm đó, cậu thực sự mặc vest đen, nhưng cậu không nhớ rõ kiểu tóc nữa. May mà bạn cậu đã quay video lại giúp. Và tập tin đó vẫn còn lưu trong điện thoại. Cậu lục điện thoại đến mức tay run, bấm nhầm mấy lần. Cuối cùng cũng tìm được video đó. Có lẽ do quay đã lâu, nên chất lượng hình ảnh khá kém. Cậu tua nhanh đến đoạn mình bước lên sân khấu, tim như khựng lại một nhịp. Nhưng sự hồi hộp trong lòng lại không thể dừng được. Trong video là một cô gái cao gầy, mặc đồng phục học sinh, đến hỗ trợ chỉnh micro cho cậu. Chỉnh xong thì chạy biến khỏi khung hình. Trong video không thể thấy rõ gương mặt cô. Cảm xúc trong lòng không rõ là thất vọng hay hồi hộp. Gió nóng đêm thu bắt đầu nổi lên. Tiếng rì rào náo nhiệt trong sân trường dần lắng xuống. Chỉ còn vài học sinh lác đác đi lại giữa các lớp.
Ngón tay cô lướt theo làn gió, lại thêm một đêm trôi qua. Cô hít một hơi thật sâu, chậm rãi điều chỉnh lại cảm xúc trong lòng. Lặng lẽ tiếp tục đọc cuốn nhật ký của cậu. Ngày 24 tháng 9 năm 2024, trời nhiều mây. Hôm nay là Tết Trung thu. Ở nhà bị mẹ kéo đi siêu thị mua rau, đến siêu thị mới mở ở ngã tư Vọng Nguyệt. Người đông đến choáng ngợp, cô tình cờ gặp lại bạn học chăn bông, không lẽ nhà cậu ấy cũng ở gần đây, cậu ấy có vẻ rất thích ăn khoai tây chiên, cả giỏ hàng toàn là các loại snack. Trung thu vui vẻ nhé, siêu thị ở ngã tư Vọng Nguyệt mới mở. Chắc là siêu thị Tân Nguyệt nổi tiếng rồi, nơi đó giá rẻ hơn mấy chỗ khác. Bố cô thường dẫn cô đến đó mua sắm, và lần nào cô cũng nhân lúc ông không để ý, lén thả một bịch khoai tây chiên vào giỏ. Ngày 25 tháng 9 năm 2024, trời nhiều mây, thứ ba, hôm nay phải đến trường từ rất sớm. Cô bắt xe buýt đến trường. Trạm gần nhà cô tên là cổng Tây khu Cảnh Viên Vọng Nguyệt, cách trường 4 trạm xe. Lúc đó vẫn còn khá sớm, trên xe chỉ toàn là các ông bà lớn tuổi. Không còn chỗ trống, cô đành đứng, bám vào tay cầm trên xe. Chỉ mới đi được một trạm, bạn học chăn bông cũng bước lên xe, đứng ngay bên cạnh cô. Cậu không nắm chắc tay vịn, suýt nữa ngã. Cô đã đưa tay đỡ lấy cậu. Ngủ ngon nhé, chúc mơ đẹp. Tài liệu mờ dần. Cậu lặng người nhìn chằm chằm vào trang giấy ấy, chợt nhận ra giữa mình và cô có quá nhiều lần giao nhau trong không gian và thời gian, vậy mà cậu hoàn toàn không hề hay biết. Trong lòng cậu càng thêm mãnh liệt khao khát được gặp cô. Trời đã nhá nhem tối, trên đường trở về, cậu đứng chờ xe tại trạm buýt quen thuộc. Dưới ánh đèn đường vàng vọt, một lần nữa cậu không kìm được mà mở nhật ký ra. Ngày 24 tháng 11 năm 2024, thứ bảy, trời nhiều mây. Tại sao hôm nay khi cô mở cuốn nhật ký này ra, mọi dòng chữ bên trong đều xoay quanh một người duy nhất? Bạn học chăn bông, lẽ nào cô đã phát điên rồi? Cô vô thức theo cậu ấy xuống xe buýt mà không hiểu tại sao. Thử ăn món khoai tây chiên vị chanh mà cậu thích. Không kiểm soát nổi bản thân mà chuẩn bị quà cho các dịp lễ. Lưu Như Yên, cậu tiêu rồi. Ngày 26 tháng 11 năm 2024, thứ hai, trời nhiều mây, thế nào gọi là thích? Đây có phải là thích không? Cô thấy lòng mình thật rối bời. Ngày 27 tháng 11 năm 2024, bảng điểm đã được công bố. Trên máy tính của giáo viên chủ nhiệm có thể xem xếp hạng toàn khối, cả văn phòng chen chúc đến nghẹt thở. Cô lướt ngón tay qua bảng xếp hạng. Tên Lưu Như Yên đứng thứ 13 toàn khối, thấp hơn cô nghĩ một chút. Cô kéo xuống tiếp. Phương Viên, thứ 1,105 toàn khối, 18, hóa, 32, sinh, 55. Bạn học chăn bông không giỏi các môn tự nhiên sao? Trong lòng cô dâng lên cảm giác muốn chạy ngay tới để giảng bài cho cậu ấy, nhưng lại sợ bị cho là kỳ quặc, phải làm sao để thoát khỏi mớ cảm xúc này. Dưới ánh đèn đường, nét chữ thanh tú trên giấy khiến cậu sững người. Hình ảnh một cô gái mờ mờ ảo ảo chợt hiện lên trong tâm trí cậu. Cậu thật sự rất muốn biết cô là ai, tò mò, rồi lại càng nhưng cuốn nhật ký này cũng khiến cậu nhớ lại ký ức đầy tổn thương của thời học sinh yếu kém. Trước khi chia lớp, cả khối từng có một bài kiểm tra tổng hợp. Hôm đó, điểm vật lý của cậu chỉ được 18. Cậu chưa bao giờ quên cảm giác như bị sét đánh khi biết kết quả. Thậm chí cậu không dám nhìn vào bảng xếp hạng. Trong số 1.260 học sinh toàn khối, cậu gần như đứng ở cuối bảng. Bạn bè thì cố gắng an ủi, còn cậu thì cười xòa, giả vờ chẳng sao, nói rằng mình bị điểm 18 cũng là đáng lắm rồi. Ai bảo lúc học lý thuyết thầy giảng lại cứ buồn ngủ hoài. Từ hồi cấp 2, cậu đã yếu các môn logic, chúng luôn là điểm yếu chí mạng của cậu. Dù cậu tỏ ra không để tâm, nhưng trong lòng thì cậu cũng chẳng muốn khiến bố mẹ thất vọng đâu. Cậu thể hiện ra ngoài, cậu tỏ ra chẳng mảy may, nhưng thật lòng, sao có thể không để tâm được. Cậu cũng đâu muốn khiến bố mẹ thất vọng. Khoảng thời gian đó, cậu rơi vào vòng xoáy mâu thuẫn dữ dội. Lúc thì hoài nghi chính mình, lúc lại cố tự trấn an. Thật sự rất mệt mỏi, cũng vô cùng cô đơn. Cậu chưa từng nghĩ rằng, khi mình u ám và tầm thường đến thế, lại có một cô gái âm thầm nhìn thấu cậu, hiểu cậu và còn dùng cách riêng của mình để cố gắng giúp đỡ cậu. Ngày 28 tháng 11 năm 2024, thứ tư, các phiếu trả lời được gom lại 24 lớp luân phiên phân chia và sắp xếp lại. Chuyển về từng lớp để chấm điểm. Đây là kỳ thi lớn đầu tiên của năm. Và lớp của cô là lớp đầu tiên bắt đầu. Ban đầu cô không định tham gia sắp phiếu, nhưng cuối cùng vẫn quyết định đi giúp một tay. Câu hỏi đầu tiên trong bài thi vật lý của lớp 22, chỉ cần thay công thức vào là giải ra được ngay. Cô đã viết lời giải từng câu vào phiếu trả lời của cậu, hy vọng rằng Phương Viên có thể nhìn thấy. Cuối cùng cậu cũng vỡ lẽ ra tất cả. Thì ra suốt cả năm lớp 10, trên phiếu trả lời môn vật lý của cậu luôn có người dùng bút đỏ, cẩn thận viết rõ hướng dẫn giải và cả tư duy giải đề. Người học bá ấy chính là cô. Cô đã dùng sự nhẫn nại và lặng thầm ấy đồng hành với cậu qua biết bao
Đêm dài tuyệt vọng vì điểm thi tệ hại. Tiếp thêm cho cậu dũng khí để bước tiếp, cậu hít một hơi thật sâu, cố gắng kiềm lại xúc động. Sau khi lên xe buýt, trên xe còn rất nhiều chỗ trống. Cậu chọn ngồi cạnh cửa sổ, chỗ quen thuộc, tựa đầu vào ánh sáng mờ nhạt trong xe. Và từng bóng đèn đường lướt nhanh qua ngoài cửa kính. Các tình yêu ơi, hãy đăng ký kênh, thả tim và bình luận điều thầm kín với mình nhé. Thương lắm các bồ nè. Cậu tiếp tục lật tiếp nhật ký, trong lòng, vị đắng dâng trào từng chút một. Ngày 29 tháng 11 năm 2024, tuyết đầu mùa, thứ 5. Người ta nói, tuyết đầu mùa là thời điểm đẹp nhất để bày tỏ tình cảm. Cô đã đọc cả một ngày nhật ký, bạn học chăn bông à, tuyết rơi rồi. Có lẽ, đã đến lúc cô nên thừa nhận rằng mình thích cậu. Bàn tay đang lật nhật ký của cậu, bỗng khựng lại, hơi thở của cậu khựng lại. Khóe mắt bắt đầu cay xè. Cậu từng nghĩ rằng trong thanh xuân u ám của mình, một gương mặt bình thường đến không thể bình thường hơn. Trên má còn hay nổi vài nốt mụn, không ngừng xuất hiện, bộ đồng phục rộng thùng thình che đi tất cả hào quang. Cậu từng nghĩ rằng chẳng ai có thể thích một người như vậy, tự ti đã bao trùm lấy cả tuổi trẻ. Nhưng hóa ra, vẫn có người thương lấy phần bình thường đó của cậu. Ngày 7 tháng 12 năm 2024, thứ 6, trời tuyết rơi dày. Hôm nay là họp phụ huynh, cô nhìn thấy cậu lặng lẽ tựa vào lan can. Buồn thì cũng đừng buồn quá nhé. Tớ đã viết thật chi tiết cho cậu rồi, lần sau nhất định cậu sẽ làm đúng. Ngày 24 tháng 12 năm 2024, thứ 2, tuyết nhẹ. Hôm nay là đêm Giáng sinh, cô đến trường từ rất sớm, đặt một quả táo lên bàn của cậu. Chúc bạn học chăn bông luôn bình an. Ngày 25 tháng 12 năm 2024, thứ 3, tuyết nhẹ. Giáng sinh vui vẻ nhé, xin lỗi vì tớ không dám nói trực tiếp với cậu. Ngày 29 tháng 12 năm 2024, thứ 7, trời nhiều mây. Cô luôn không kiểm soát nổi mình mà ra hành lang nhìn. Lớp cậu chuyển bàn ra ban công, cậu thường ăn sáng ở đó. Chỉ cần cúi đầu xuống là có thể nhìn thấy cô. Lần nào cô cũng nhìn thấy được. Ngày 1 tháng 1 năm 2022, thứ 3, chúc bạn học chăn bông một năm mới vui vẻ. Năm 2022, đừng lén một mình buồn nữa nhé. Cô ngồi trên xe buýt, bỗng cảm thấy trái tim như bị chạm vào, cảm giác nghẹn ngào khiến cô khó thở. Cô không nhịn được mà tiếp tục lật ra phía sau. Ngày 3 tháng 1 năm 2022, trời nắng, thứ 5, cậu bắt đầu đeo niềng răng rồi. Đừng ngại cười nhé, thật sự không hề xấu đâu. Thôi vậy, dù sao cậu cũng chẳng thể đọc được những dòng này. Ngày 15 tháng 1 năm 2022, trời nắng, thứ 3, hôm nay hai người vô tình gặp nhau ở góc cầu thang. Cô thấy cậu bỗng trở nên lúng túng, cúi đầu và vội vàng bước lướt qua cô. Cậu không hề nhận ra sự hiện diện của cô. Nếu khi ấy cậu quay đầu lại, sẽ thấy ánh mắt cô vẫn luôn dõi theo, dường như vài giọt nước mắt đã rơi xuống cuốn nhật ký. Cậu hoảng loạn đưa tay lau đi nhưng nước mắt trên mặt vẫn không ngừng tuôn. Lau mãi vẫn không khô. Ngày 18 tháng 1 năm 2022, thứ 6, trời nhiều mây. Tuần sau đến lượt lớp cô trực tuần. Cô đăng ký trực cả buổi tối. Như vậy mỗi ngày đều có thể nhìn thấy cậu. Chúc ngủ ngon, bạn học chăn bông. Hôm nay đi ngang lớp cậu, cô thấy cậu ngồi ở hàng cuối, cúi đầu thật thấp. Hình như đang làm bài toán. Rất chăm chú, cố lên nhé, ngày mai kỳ trực tuần sẽ kết thúc. Cô sẽ không còn cơ hội lén nhìn cậu từ cửa sau lớp học, chỉ có thể giả vờ như chẳng có gì, đi ngang qua cửa sổ lớp cậu mà thôi. Còn cậu thì sao? Liệu cậu có cảm nhận được tình cảm cuộn trào trong lòng cô? Ngày 26 tháng 1 năm 2022, trời nắng, thứ 7, tuần trước là tuần thi. Bạn học chăn bông đã nỗ lực học hành, nhất định sẽ đạt được kết quả tốt. Đừng lo lắng quá nhé, sắp đến kỳ nghỉ đông rồi, khoảng thời gian dài như vậy, cô chẳng có cách nào liên lạc với cậu, cô không dám làm phiền. Cậu không nên bị tình cảm của cô làm phiền. Ngày 28 tháng 1 năm 2022, trời nắng, thứ 2, chúc bạn học chăn bông một ngày Tết tiểu vui vẻ, chúc kỳ nghỉ đông hạnh phúc, thật sự vui vẻ. Ngày 1 tháng 2 năm 2022, trời nhiều mây, thứ 6, hình như đã rất lâu rồi cô chưa được gặp cậu. Hôm nay là 27 tháng Chạp. Cô đến siêu thị thử vận may, nhưng vẫn không gặp được cậu. Cô đã mua một gói khoai tây chiên, vị mà cậu thích nhất. Ngày 4 tháng 2 năm 2022, tuyết nhẹ. Thứ 2, hôm nay là đêm giao thừa, phố phường rực rỡ ánh đèn, pháo hoa nổ đúng lúc báo hiệu tiếng chuông chào năm mới. Giá như cô có thể nói với cậu trực tiếp, chúc mừng năm mới. Chúc mừng năm mới nhé, bạn học chăn bông. Bạn học chăn bông à, pháo hoa đã nổ tung khắp mặt đất. Còn cô thì ngẩng đầu nhìn lên bầu trời, thấy đông cổng khu Vọng Nguyệt đến nơi rồi. Hành khách xuống xe xin chú ý an toàn, hành khách lên xe xin mời vào bên trong. Trạm tiếp theo, Tây Môn Cảnh Viên Vọng Nguyệt. Cậu cầm cuốn nhật ký trên tay, nước mắt rơi ướt cả trang nhật ký đêm hôm đó, vừa khóc vừa lau khô những trang giấy đã nhòe mực. Vừa luống cuống bước xuống xe. Dưới bảng tên trạm xe buýt gần nhà, cậu ngồi thụp xuống lau nước mắt,
Trong phút chốc mơ hồ, cậu như thấy có người từng đứng ở đây từ rất lâu trước, chờ đợi cậu đến. Nếu ngày đó cậu quay đầu lại, liệu có thể nhìn thấy ánh mắt cậu ấy dành cho mình? Cậu ngồi dưới bảng xe buýt, dựa vào ánh đèn đường và ánh sáng hắt ra từ các cửa tiệm vẫn còn mở cửa trong đêm, tiếp tục lật tiếp những trang sau. Ngày 11 tháng 2 năm 2022. Thứ hai, hôm nay khai giảng rồi, đi ngang lớp cậu, cô thấy cậu đang chép bài tập nghỉ Tết. Không phải tối hôm qua cũng thức đêm làm cho xong đấy chứ? Cô đọc đến đây thì bật cười thành tiếng. Nước mắt vẫn còn, lăn trên má làm thành một bong bóng nước mũi. Nghỉ đông hay nghỉ hè cô chẳng bao giờ làm bài tử tế, lúc nào cũng đợi đến sát ngày khai giảng mới bắt đầu học. Rồi thức trắng đêm cày bài, tốn không biết bao nhiêu tiền điện, câu nào không biết thì mang đến trường tìm cách chép. Giờ thì tốt nghiệp rồi, không cần phải thức đêm làm bài nghỉ đông nữa. Ngày 14 tháng 2 năm 2022, trời nắng, thứ năm. Gần đây trong trường thấy nhiều cặp đôi tay trong tay. Hôm nay là lễ tình nhân, bạn cô đã tỏ tình với người mình thích. Còn cô thì không dám. Đến cả hỏi xin quy quy của cậu cũng không dám mở lời, ngày này qua ngày khác. Tình cảm của cô giống như bị ánh tà dương đè nặng đến nghẹt thở. Liệu tình cảm này có thể bước ra ánh sáng? Có thể nói ra cho cậu biết không? Cô bị giáo viên chủ nhiệm gọi đi sắp xếp hồ sơ học sinh. Nhân tiện cô giúp luôn cho lớp 22. Sinh nhật của cậu là ngày 13 tháng 3. Tính ra thì cũng sắp đến sinh nhật rồi. Sinh nhật của cậu đúng là ngày 13 tháng 3. Đúng như trên giấy tờ tùy thân ghi vậy. Thì ra để tìm ngày sinh nhật của cậu, cô đã tự mình đi lục toàn bộ hồ sơ lớp. Ngày 28 tháng 2 năm 2022, trời nắng, thứ năm, khi chạy thể dục, cô lại nhìn thấy cậu. Cậu đứng ở hàng cuối cùng, lén nhảy nhót phía sau mọi người. Hãy cẩn thận nhé, đừng để ngã đó. Cậu vốn không thích chen lên phía trước khi chạy thể dục, luôn chọn chạy ở hàng cuối để lười biếng một chút, chạy ở hàng cuối cùng. Được che khuất bởi mấy bạn cao to. Không ai nhìn thấy cậu không hô khẩu hiệu theo. Cách chạy như vậy thực sự rất thoải mái. Ngày 13 tháng 3 năm 2022, trời nắng, thứ tư, chúc mừng sinh nhật 16 tuổi. Ước gì một ngày nào đó có thể đích thân nói với cậu. Ngày 20 tháng 3 năm 2022, trời âm u, thứ tư. Dưới tầng có bảng vinh danh, mỗi lớp sẽ đăng ảnh 3 người đứng đầu. Lớp cô có quá nhiều người giỏi, vào được top 3 thật không dễ chút nào. Nhưng cô vẫn hy vọng một ngày nào đó khi cậu đi ngang qua, sẽ có thể thấy gương mặt mình. Và lần này, cô đã thật sự lọt vào top giữa Liệu cậu có để ý đến cô không? Dưới tầng tòa nhà học của trường có bảng công khai. Mỗi lần thi sẽ công bố tên và ảnh của những người có thành tích xuất sắc, kèm theo lớp học. Tất cả đều treo công khai. Cậu học giỏi thế, chắc chắn là gương mặt quen thuộc ở đó rồi. Cậu chợt nghĩ đến điều gì đó, lật ngược lại để tìm. Tìm chỗ mà nhật ký nhắc đến tên cậu. Lưu Như Yên, hạng 13 toàn khối. Cậu đọc tên đó, sao lại nghe quen đến thế? Trong trí nhớ mơ hồ dần hiện về. Cậu bỗng nhớ lại một đoạn hội thoại, một lần cùng bạn, Vương Lâm đi ngang qua khu học chính, rảnh rỗi liền ghé xem bảng vinh danh. Vương Lâm chỉ vào một người và trầm trồ, trời ơi, cậu ấy học giỏi thế mà còn xinh nữa. Theo hướng chỉ tay ấy, là một cô gái có làn da trắng, mái tóc gọn gàng, toát lên khí chất nho nhã, nhìn là biết tính cách dịu dàng. Giữa hàng loạt gương mặt học bá, cô ấy thật sự nổi bật. Khi đó cậu chỉ biết gật đầu lia lịa đồng tình, trong lòng tràn đầy ngưỡng mộ, nhưng hoàn toàn không nghĩ gì thêm. Trong lòng cậu lúc đó, một người như tiên nữ vậy. Làm sao cậu có thể có liên quan đến cô ấy? Một người học ở tầng 4, một người ở tầng 1, khoảng cách điểm số như cách nhau cả 1 cây số, là hố sâu không thể nào vượt qua được. Là khoảng cách mà cậu chưa từng dám nghĩ tới, vậy mà, khuôn mặt ấy, cậu đã từng thấy và ghi nhớ, giờ lại hiện lên trong tâm trí. Tim cậu đập thình thịch. Má bỗng nhiên nóng ran. Cậu lau nước mắt, tiếp tục lật đọc những dòng sau. Ngày 1 tháng 4 năm 2022, hôm nay là cá tháng 4. Cô sẽ không nói rằng mình nhớ cậu, nhưng cô sẽ nói rằng, cậu nhớ cô rồi đấy, cậu nhớ cô rồi. Ngày 8 tháng 4 năm 2022, thứ 6. Đầu tháng có vẻ sẽ tổ chức đại hội thể thao, giáo viên mỹ thuật sẽ chọn nhiều người, chuẩn bị cho tiết mục khai mạc. Cô thấy cậu được chọn vào nhóm nhảy. Nhớ đừng vì nhảy mà bỏ bữa nhé. Chiều nào các cậu cũng phải tập trong giờ ăn cơm. Nhất định phải ăn đủ đấy. Màn chào cờ khai mạc cần người cầm cờ, có thể tập luyện cùng cậu mỗi buổi chiều. Cô do dự rất nhiều lần nhưng cuối cùng vẫn đăng ký, hẹn gặp cậu vào chiều mai. Bạn học chăn bông của tớ, cậu nhảy đẹp thật đấy, tớ chỉ mãi nhìn cậu. Đến mức vô tình dẫm vào chân bạn phía trước. Ngày 28 tháng 4 năm 2022, trời nhiều mây. Chủ nhật, lễ khai mạc được tổ chức sớm hơn dự kiến, cô mặc một bộ lễ phục. Bạn cùng lớp còn khen, xinh hết phần thiên hạ luôn. Không biết cậu có để ý đến không?
nhưng cô thấy cậu mặc đồ vest trông rất lịch lãm, làm sao để nói cho cậu biết cậu rực rỡ đến nhường nào. Cô cẩn trọng bước lại gần bên cậu. Nghe cậu khẽ hỏi người bên cạnh. Cô gái xinh nhất kia học lớp nào vậy? Là học bá đấy. Cái người tớ từng nói với cậu đó, may mà bình thường cậu cũng hay trò chuyện với bạn cùng lớp, nên họ cũng từng nhắc đến cô. Trên hành trình không ngừng cố gắng, đám đông từng bước đẩy cô tiến lại gần cậu hơn. Liệu có để lại dấu vết nào trong lòng cậu 3 năm cấp 3, người học giỏi nhất lớp tên là Lưu Như Yên, người xinh đẹp nhất tên là Lưu Như Yên. Người yêu thầm bạn học chăn bông nhất cũng là Lưu Như Yên. Ngày 29 tháng 4 năm 2022, trời nắng, hôm nay là ngày hội thể thao. Cô nhớ khi đến văn phòng giáo viên xem danh sách. Cậu vẫn chưa đăng ký, vì sao đột nhiên lại tham gia chạy tiếp sức? Cô thấy cậu đang chuẩn bị ở lều lớp bên. Cô mượn một chiếc máy ảnh, giả vờ là nhiếp ảnh ra đi theo cậu chạy hết cả lượt. Xin lỗi vì cô không thể như những người khác, rõ ràng và công khai đi bên cậu. Chỉ có thể giả vờ là đang chụp ảnh, giọt nước mắt vừa lau khô, lại không kìm được mà trào ra lần nữa, càng lau càng tuôn. Khóc đến tơi tả rối bời, thì ra hôm đó, dưới ánh mặt trời chói chang của buổi trưa oi ả, trên đường chạy nóng rát ấy, có cậu. Có mùi hăng hăng của nhựa đường. Trước ngực cậu đeo số báo danh. Hôm đó, có bạn nam trong lớp bị trẹo chân, cậu đành phải lên thay khẩn cấp. Cậu đứng trước vạch xuất phát với vẻ mặt u sầu. Bằng, hiệu lệnh vang lên, cậu lao đi như bay. Chạy đến mức tưởng chừng như sắp gục. Khi đang chạy, mọi thứ xung quanh như biến mất. Chỉ còn đường đua trước mặt và tiếng gió vù vù bên tai. Giữa chặng đường, cậu kiệt sức. Rồi bất ngờ nghe thấy một tiếng nữ vang lên, cố lên, cảm giác như ở ngay sát bên. Cậu cắn răng, cuối cùng cũng vượt qua vạch đích, giọng nói bên tai hôm đó. Có lẽ là của cô ấy. Cậu đưa tay che mặt, lau đi những giọt nước mắt đang tuôn trào trong những năm tháng rực lửa ấy. Có một người vẫn âm thầm ở đó, bên cạnh lặng lẽ mà kiên trì suốt một thời gian dài. Ngày 1 tháng 6 năm 2022, trời nắng, thứ Bảy, Phương Viên, chúc mừng Ngày Quốc tế Thiếu nhi. Ngày 4 tháng 6 năm 2022, trời nắng, thứ Ba, hôm nay học sinh lớp 12 chính thức kết thúc chương trình học. Ở các dãy lớp, sách bị xé bay khắp nơi, giấy trắng như tuyết lơ lửng giữa không trung. Cậu đưa tay bắt lấy vài tờ, đó là một phần của thanh xuân đã trôi qua của họ, còn bọn mình thì sao? Ngay sau đó bị hiệu trưởng mắng một trận ra trò. Chớp mắt, họ đã tốt nghiệp mất rồi. Có phải 3 năm của bọn mình cũng sẽ qua nhanh như thế không? Nhanh đến mức chúng ta chưa kịp thật sự quen nhau thì đã kết thúc rồi, cuộc đời là phép trừ. Mỗi lần gặp là bớt đi một lần, bạn học chăn bông à, cô đã gặp cậu rất nhiều lần, còn cậu chưa từng nhìn thấy cô. Trong ký ức ấy, chỉ có cô là người biết cậu. Cả cuốn hồi ký này, người phát lại cũng chỉ có một mình cô. Cô thật sự rất muốn nhắm mắt lại và đọc hết tiếng thích ấy cho cậu nghe. Cô thu mình trong một góc, nhắm chặt mắt, ngón tay nhẹ nhàng miết theo những nét bút còn hằn trên giấy. Bạn học Lưu, tớ đã nghe thấy tiếng lòng của cậu rồi. Ngày 19 tháng 6 năm 2022, trời nắng, thứ Tư, cô tình cờ gặp cậu trên phố. Đã quen với hình ảnh cậu mặc đồng phục. Dù mặc gì cũng thấy đẹp, hiệu sách cậu hay đến, cô cũng thường lui tới. Giá như hai người quen nhau sớm hơn thì tốt biết mấy, cậu nói nơi đó, chắc là hiệu sách Hoa Thành ở phố Khang An. Nơi đó đối diện với trường cấp 2 của cô. Không gian rất nhỏ, nhưng bà chủ lại dịu dàng và tinh tế. Thời đó, cả đám học sinh đều chen chúc vào chỉ trong để lén nhìn vài lần. Ngay cả khi đã lên cấp 3, cô vẫn thường không biết mỏi mệt. Bắt xe buýt đến đó để mua sách. Trong suốt quãng thời gian cấp 3 ấy, cuối tuần nào cô cũng viện cớ đi mua sách để được ghé qua. Mỗi lần chỉ mua một cuốn Minh Triều những chuyện xưa. Vì không đủ tiền mua trọn bộ, nên phải tiết kiệm tiền tiêu vặt mỗi tuần mới dám mua tiếp, cuối cùng cũng gom đủ và mua hết cả bộ, 9 quyển, giờ vẫn được cô cất kỹ trên giá sách ở nhà. Ngày 22 tháng 7 năm 2022. Hôm nay là kỳ thi cuối kỳ. Cô đã âm thầm gửi hết may mắn của mình cho cậu. Kỳ thi chia lớp, bạn học chăn bông nhất định sẽ làm tốt. Đừng sợ nhé, ngày 26 tháng 7 năm 2022. Thứ Sáu, dạo này cô đang luyện viết chữ, giờ nhìn lại mấy trang nhật ký trước. Thấy chữ viết khi đó thật xấu tệ, vụng về và nguệch ngoạc. Thế nhưng cuốn nhật ký lại viết tên của cậu bằng nét chữ mạnh mẽ và dứt khoát. Vô tình lật ra trang cuối cùng. Thấy tên cậu được viết đi viết lại suốt một đêm. Có chữ liền mạch, có chữ ngay ngắn. Cô ngẩng đầu nhìn lên, thấy ánh trăng, tầm nhìn cậu nhòe đi, cả ánh trăng dường như cũng đang khóc cùng cậu. Ngày 20 tháng 8 năm 2022, trời nắng, thứ Hai, cô nhìn thấy cậu trên bảng vinh danh. Cô đã chụp lại bằng máy ảnh. Cậu thật dễ thương, nhưng cô không mong cậu quá rực rỡ. Chỉ mong mỗi ngày cậu được vui vẻ và bình an. Trang nhật ký này còn đính kèm một bức ảnh. Cậu cầm lên, là bức ảnh cậu được dán trên bảng vinh danh. Do lớp kính phản chiếu nên có hơi mờ. Mặt sau bức ảnh ghi,
ngày 20 tháng 8 năm 2022. Bạn học chăn bông lần đầu tiên được lên bảng vinh danh, kỷ niệm. Trong ảnh, cậu mỉm cười khẽ khàng khi biết mình được lên bảng vinh danh. Nụ cười của cậu không sao giấu nổi, cái gọi là khiêm tốn đều là chỉ những người thường xuyên có tên mới thấy bình thường, còn như cậu, người lần đầu được vinh danh, như thể một đời chưa từng thấy vinh quang. May mắn bỗng nhiên bùng nổ và đạt điểm cao bất ngờ, lên được bảng vàng quả là vinh dự lớn lao. Niềm vui ấy đến từ tận trong bức ảnh. Cậu cầm lấy bức ảnh đó, vừa cười, nước mắt lại lặng lẽ rơi. Trong suốt thanh xuân của cậu, người ấy chưa từng bỏ lỡ khoảnh khắc nào, luôn cố gắng tìm thấy cậu, khám phá ra cậu. Còn cậu, có từng quan tâm đến lời ước bên đường, có từng ngẩng đầu nhìn về tầng 4, có từng phát hiện ra tình cảm của người ấy. Ngày 23 tháng 8 năm 2022. Thứ sáu, hôm nay học sinh khóa mới bắt đầu huấn luyện quân sự. Khi đang làm bài toán, cậu lại chợt nhớ đến người ấy, nhớ đến buổi trưa hôm đó, khi cậu tự tin cất giọng giữa đám đông. Hôm đó, toàn khối tham gia cuộc thi hát hồng ca ngợi Tổ quốc. Lớp cậu đang chọn bài hát biểu diễn. Giáo viên chủ nhiệm giao cậu làm tổng phụ trách, cậu từ chối khéo. Cậu vốn là người sống nội tâm, trong trường, hoạt động này là truyền thống, hàng năm đều tổ chức vào năm lớp 11. Một cuộc thi ca nhạc trọng đại rất được nhà trường coi trọng. Cả giáo viên chủ nhiệm lẫn ban giám hiệu đều xem trọng sự kiện này. Cậu lại một lần nữa dùng thân phận cán sự, âm thầm xem tiết mục lớp cậu biểu diễn. Không có cậu ở phần dẫn chương trình hay hát solo. Nhưng không sao cả, giữa bao người, chỉ cần liếc mắt là cô đã nhận ra cậu. Ngày 15 tháng 9 năm 2022, trời âm u, chủ nhật, hôm nay toàn khối tổng duyệt. Cuối cùng cô cũng nhìn thấy cậu, nhưng sao trong cuộc thi hát, cậu lại là người nhảy phụ họa bên cạnh, nước mắt còn chưa khô hẳn. Cô ngồi dưới đèn đường bật cười thành tiếng. Cô hát mấy bài nhạc pop thì còn tạm tạm. Chứ đến lúc thi thật, gặp người thật việc thật thì đúng là chẳng thể so được với ai. Hôm ấy lớp cô chọn một bài hát, trong đó có đoạn nhạc dạo cần thêm phần nhảy minh họa. Không biết thế nào cô lại thành người được chọn, cả màn trình diễn dài 5-6 phút. Cô chỉ xuất hiện khoảng 30-40 giây, không ngờ cậu vẫn chú ý đến. Ngày 27 tháng 9 năm 2022, thứ sáu, hôm nay chính thức biểu diễn. Sau cánh gà, cả lớp cô đều mặc lễ phục, cô đã nhìn thấy cậu, vẫn là bộ vest ấy. Cậu vừa nhảy vừa nghịch ở hậu trường. Không biết có nhận ra ánh mắt cô không, buổi diễn rất thành công. Cô chạy tới khán đài để chụp ảnh cho cậu, may mà vẫn kịp. Biểu diễn xong thì tan học. Bỗng nhiên trời đổ mưa nhỏ, cô thấy cậu không mang ô. Co ro ngồi dưới biển xe buýt, cô như bị thôi thúc, lao đến bên cậu, cởi áo khoác đồng phục, cầm trong tay. Đứng lặng lẽ bên cạnh cậu, không dám mở lời. Không đủ dũng khí đưa cho cậu, rồi lại chỉ biết im lặng. Lúc đó, cô vừa lắc đầu vừa nghẹn ngào gọi tên Lưu Như Yên, vừa nói không cần xin lỗi. Cô gái che mưa cùng cậu hôm đó, cậu vẫn luôn nhớ rất rõ. Cảm xúc chôn chặt trong cổ họng, không nuốt trôi, không nói thành lời. Trái tim như dây đàn căng bị giật mạnh thêm một lần nữa. Ngày 10 tháng 10 năm 2022, trời âm u. Thứ năm, đã lâu không gặp cậu, cô ép bản thân bận rộn suốt thời gian qua. Giữa những ngày quay cuồng mù mịt, cậu lại hiện lên trong tâm trí cô. Bạn học chăn bông à, cô phải làm sao với cậu đây? Từ khi nào? Trong lúc quay cuồng mệt mỏi, cô lại bất giác nghĩ đến bạn học chăn bông. Cô biết phải làm gì với cậu bây giờ đây? Từ khi nào? Cậu đã chiếm trọn cả thanh xuân của cô luôn muốn viết nhưng ngôn từ lại chẳng đủ để diễn đạt, cô biết phải nói sao với cậu. Và, với tư cách là ai đây, ngày 1 tháng 11 năm 2022, thứ sáu, trời nắng. Hôm nay có một bạn nam khóa dưới nhét vào bàn cô một lá thư tỏ tình, cô chỉ nghĩ trong đầu, cậu ấy thật can đảm để bày tỏ tình cảm với người mình thích. Còn cô thì không, giáo viên từ lâu đã không còn thu nhật ký nữa. Cô ngẩn ngơ lật lại cuốn sổ, mới nhận ra mình đã viết nhiều đến thế. Còn cậu, liệu một ngày nào đó, cậu có biết không? Ngày 15 tháng 11 năm 2022, thứ sáu, trời nhiều mây. Thỉnh thoảng cô vẫn nghĩ rằng, có lẽ cô đã quen rồi, quen với việc nhìn sang bên kia hành lang, xem tầng 4 ban công có cậu không, quen với việc giả vờ đi ngang, nhìn lén qua cửa sổ lớp học của cậu, quen đứng dưới bảng xe buýt vọng nguyệt, tìm kiếm bóng dáng cậu, quen với việc sau giờ học nhìn quanh xem có lưng cậu không, quen với việc dùng máy ảnh ghi lại từng khoảnh khắc có cậu, quen với việc mỗi khi nghe tên cậu là đứng sững lại, quen cả việc yêu cậu. Vậy cô phải nói với cậu thế nào đây? Cô thật sự không chịu nổi nữa rồi. Ngồi dưới đèn đường, cô bật khóc nức nở. Bỗng cô cảm thấy, những điều như thế này, những người như cậu, có lẽ cả đời này cô sẽ không gặp lại nữa. Vì sao lại không nói sớm hơn? Vì sao lại không nhận ra sớm hơn? Rõ ràng mỗi một khoảnh khắc, hai người đều có thể gặp được nhau. Ngày 22 tháng 11 năm 2022,
Tuyết lớn. Thứ 6, hôm nay là trận tuyết đầu tiên của năm 2022. Trận tuyết đầu tiên năm ngoái. Cô đã viết trong nhật ký rằng mình thích cậu. Năm nay cũng thế. Dưới tuyết đầu mùa, cô vẫn đang âm thầm thích cậu. Trường tổ chức chạy băng đồng mùa đông. Các tình yêu ơi, hãy đăng ký kênh, thả tim và bình luận điều thầm kín với mình nhé. Thương lắm các bồ nè. Trước đây cô chẳng bao giờ muốn tham gia những hoạt động như vậy, nhưng lần này cô lại đăng ký, không biết vì sao, có lẽ vẫn chỉ vì muốn cậu có thể chú ý đến mình. Vậy thì có phải trong từng khoảnh khắc yêu cậu, cô cũng đang trở thành một phiên bản. Chỉ là thời điểm đó cô bị cảm nên không ra xem được. Cô ở lại lớp ngủ bù. Bạn bè nói người vô địch lần này thật bất ngờ, nửa tỉnh nửa mê vẫn nghe thấy các bạn bàn tán. Mọi người nói làm sao lại có người vừa học giỏi, vừa thể thao tốt, lại còn xinh đẹp đến thế. Cô còn nghĩ trên đời sao có người như vậy, còn tưởng bạn bè nói đùa, hóa ra lại là Lưu Như Yên. Thì ra cậu vẫn luôn dùng cách riêng của mình, âm thầm khắc ghi dấu ấn trong lòng cô. Ngọt ngào đến bất ngờ khiến cô có phần lúng túng. Cô điều chỉnh lại cảm xúc, rồi tiếp tục lật từng trang nhật ký. Ngày 2 tháng 12 năm 2022, thứ 2, cô đi tham gia trại đông. Cậu ở trường phải chăm sóc bản thân thật tốt nhé. Dù dậy muộn cũng phải nhớ ăn sáng. Đừng ngồi lì trong lớp vào buổi chiều mà bỏ bữa. Bài vở dù có nhiều đến đâu cậu cũng không nhìn thấy. Ngày 25 tháng 12 năm 2022, tuyết nhẹ. Thứ 4, bạn học chăn bông à. Giáng sinh vui vẻ nhé. Ước gì một ngày nào đó cô có thể trực tiếp nói điều này. Ngày 23 tháng 1 năm 2023, thứ 5, trời nắng. Bỗng dưng tỉnh dậy thấy khắp nơi đều có ca nhiễm bệnh. Tỉnh cô cũng đã có trường hợp đầu tiên. Tin tức tràn ngập trên mạng. Có người nói không lây lan, nhưng cô cảm thấy rất giống SARS. Thậm chí còn nghiêm trọng hơn. Cậu phải cẩn thận đấy. Ngày 24 tháng 1 năm 2023, trời nắng. Thứ 6, hôm nay là đêm giao thừa, khắp nhà đều đeo khẩu trang đi tích trữ đồ. Cô đứng đợi rất lâu ở siêu thị nhưng vẫn không gặp được cậu. Không sao, không ra ngoài thì không bị lây, ở nhà là an toàn nhất. Ngày 25 tháng 1 năm 2023, thứ 7. Dù Tết năm nay đột nhiên xảy ra chuyện như vậy, vẫn phải giữ cho mình vui vẻ. Đừng để đêm đến rồi âm thầm gục ngã. Ngày 25 tháng 1 năm 2023, thứ 7. Mặc dù Tết năm nay đột ngột xảy ra biến cố, vẫn phải giữ cho bản thân thật vui vẻ. Đừng lén gục ngã giữa đêm tối. Bạn học chăn bông à. Chúc mừng năm mới nhé. Cậu nhìn chằm chằm vào cuốn nhật ký trở về những ngày đầu dịch bệnh. Lúc đầu, mọi người còn thờ ơ. Từ đầu tháng 1 đã có video xuất hiện trên mạng, nhưng không ai để tâm cho đến khi dịch bùng nổ trên diện rộng, người ta mới thật sự sợ hãi. Nhớ lại những ngày đó, thật hỗn loạn. Không ai biết ngày mai ra sao, mỗi ngày đều sợ hãi khi mở điện thoại để xem bản đồ dịch bệnh. Rạng sáng ngày 23 tháng 1 năm 2023, Vũ Hán phong tỏa. Sau đó là lệnh ở nhà trên toàn quốc, ai ai cũng nghiêm túc tuân theo. Không ai rời khỏi nhà, phối hợp cùng nhà nước chống dịch. Cả đất nước như bị bấm nút tạm dừng, nhưng trong những ngày ấy, tình người vẫn luôn hiện hữu. Mọi người nương tựa nhau vượt qua thời khắc ấy. Cùng nhau hy vọng đại dịch sớm qua đi, giờ nghĩ lại, cứ như một giấc mơ xa xăm. Mới đó mà thời gian đã trôi qua lâu. Ngày 3 tháng 2 năm 2023, trời nắng. Thứ 2, do dịch bệnh, ngày khai giảng bị hoãn lại, sau đó trường quyết định tổ chức học trực tuyến. Môn văn và tiếng Anh học chung toàn khối. Trong hơn 1.000 học sinh, cô đã tìm được tên cậu. Đôi khi cô cũng thấy tiếc. Giá như hai người học cùng lớp thì tốt biết bao. Ít nhất lúc học online cũng được ở cùng nhau. Thời gian học trực tuyến cứ thế trôi qua, liệu cậu có còn nhớ gương mặt cô không? Ngày 13 tháng 3 năm 2023, trời nhiều mây. Thứ 6, bạn học chăn bông à. Chúc mừng sinh nhật 17 tuổi. Ngày 20 tháng 3 năm 2023, trời nhiều mây. Thứ 5, dịch đã lắng xuống khá nhiều. Hôm nay cô ra phố mua ít tài liệu. Gặp cậu trong tiệm sách. Không gian chật hẹp, chỉ có 3 dãy kệ sách và 2 lối đi nhỏ. Cả hai cùng đứng trước một giá sách. Cô đã gặp cậu ở tiệm sách đó. Không gian thật chật chội, chỉ có 3 dãy kệ sách và 2 lối đi hẹp, cả hai cùng đứng đối diện một giá sách. Qua khe hở giữa những quyển sách, cô có thể lén nhìn thấy gương mặt cậu. Cậu đang chọn đề ôn tập, trông có vẻ bối rối. Cô chọn một quyển phù hợp với cậu, nhưng lại không biết làm sao nói ra, rồi bất ngờ rút quyển đó ra và chạy đi thanh toán. Cậu nhìn thấy cô mua thì cũng mua theo. Cô thầm nhủ, quyển đó đúng là rất phù hợp với cậu lúc này. Mua xong sách rồi, cô lại chỉ biết nhìn cậu rời xa dần rất nhiều lần. Tình cảnh cũng giống như vậy. Yêu một người, thật sự là con đường dài. Ngày 5 tháng 5 năm 2023, trời âm u. Thứ 3, tối nay lớp có buổi xem phim do giáo viên chủ nhiệm tổ chức.
Cô đứng ngoài hành lang, tựa vào lan can, góc nhìn này, vừa hay trông thấy cậu ngồi thu mình buồn bã ngoài ban công. Ai đã làm cậu buồn vậy? Hay chỉ vì bài toán chưa giải ra, có lúc đoán được tâm tư cậu. Còn khó hơn cả câu hỏi phụ cuối cùng trong đề toán. Vấn đề không có lời giải. Tốt nhất nên tránh xa, đừng loạn tâm thêm nữa. Cô gấp giấy nháp thành chiếc máy bay giấy, rồi thả về phía cậu. Sau đó quay lại lớp, không dám nhìn, sợ rằng ngọn gió ấy chẳng thể mang tình cảm của cô đến cậu. Bạn học chăn bông à, có phải cậu đã nhặt được máy bay giấy rồi không? Có ai đó thả máy bay giấy về phía cậu. Và cậu đã giữ chặt nó trong tay. Cậu thấy không, cậu đã giữ lấy tình cảm của cô rồi. Cuốn sổ cũ kỹ ấy, ghi đi ghi lại chỉ một điều, cậu nhớ cô, cậu thích cô. Ngày 1 tháng 6 năm 2023, bạn nhỏ Phương Viên, chúc mừng Ngày Quốc tế Thiếu nhi. Ngày 30 tháng 6 năm 2023, thứ ba. Các anh chị tổ chức chợ phiên đồ cũ trong trường. Quảng trường giảng đường đông nghịt người. Cô không xuống tham gia. Nhưng từ ban công, cô đã lần ở nơi đông người. Cô đều vô thức tìm kiếm hình bóng của cậu, đến nỗi chính cô cũng thấy mình giống như mắc bệnh. Những người lướt ngang cô đều ngạc nhiên quay lại nhìn, rồi lại lặng lẽ bước đi. Có lẽ họ cũng chẳng hiểu nổi tại sao, trong đêm kết thúc kỳ thi đại học này, đêm kết thúc kỳ thi đại học ấy, trong khi mọi người đều đang ăn mừng, cô vẫn mặc đồng phục, ngồi khóc dưới biển xe buýt đến tơi tả. Khóc thật lâu, rồi mới ôm cuốn nhật ký đứng dậy. Vừa khóc vừa bước về nhà, trên con đường rợp bóng cây, nơi cô đã đi qua từ tiểu học đến cũng im lặng như chính cô, cả gió cũng chẳng buồn lên tiếng. Chỉ có ánh trăng len lén lau đi những giọt lệ. Về đến nhà, ba cô nhìn cô với vẻ ngạc nhiên. Mẹ từ trong bếp thò đầu ra, tay vẫn cầm khăn rửa chén, trên người vẫn còn đeo tạp dề. Họ không hỏi gì cả, chỉ lặng lẽ nhìn cô vừa khóc vừa về phòng, giống như bao lần cô sụp đổ từ nhỏ đến lớn, họ vẫn luôn im lặng như thế. Chỉ lặng lẽ đặt ly sữa nóng trên bàn. Cô ngồi trong phòng mình. Cuốn nhật ký vẫn mở trên bàn. Cô thậm chí không đủ dũng khí để mở lại, cảm giác như một vị tướng đến muộn. Nhìn tàn cuộc mà chẳng thể cứu nổi binh lính, cô phải làm gì đây? Cô thật sự không biết. Tụi họ đã tốt nghiệp rồi, liệu cậu ấy còn có thể gặp lại cô không? Cô không biết nữa. Ngày 7 tháng 7 năm 2023, thứ ba, hôm nay là ngày thi đại học, năm sau đến lượt bọn mình. Cậu có thấy sợ không? Cô đã thử làm đề thi năm nay, thật ra cũng có chút bất lực, có những chuyện mình không thể tự quyết. Dù đó là cuộc đời của chính mình, cô vẫn không hiểu nổi. Tại sao một thành phố nhỏ như vậy mà rẽ bao nhiêu ngã cũng chẳng gặp được cậu? Ngày 20 tháng 8 năm 2023, thứ năm. Hôm nay hiếm lắm mới có lúc được thở sau những bài thi. Cô trò chuyện với một người bạn, bạn ấy nói đã thích một người. Còn bảo cô cổ hủ, chẳng hiểu được cảm xúc đó. Tớ hiểu mà. Bạn ấy trầm ngâm một lúc rồi bảo, cậu che giấu kỹ quá rồi. Cô nói, tớ hiểu mà. Cậu ấy rất bình tĩnh, cậu bảo cô giấu kín quá. Bình thường chỉ thấy cô cúi đầu viết bài. Ngoài ra thì toàn đứng ngoài hành lang nhìn ra cửa sổ. Cô không giải thích, vốn dĩ cô là một người nhút nhát. Tình cảm của cô quá kín đáo. Biết bao lần định mở lời rồi lại thôi, tình cảm ấy chỉ lặng thầm trong ánh nhìn, nỗi lòng cuộn trào chỉ dám gửi gắm trong trang giấy. Tai nghe đang phát bài ngôi thứ ba của ca sĩ người hát, bài hát ngôi thứ ba, từ góc nhìn của người ngoài cuộc. Khiến cô hiểu rằng ai cũng có những thiếu sót. Việc che giấu cảm xúc đôi khi cũng là điều bình thường. Cô chỉ thấy mơ hồ, choáng váng. Hai tay đan chặt vào nhau, những giọt nước mắt lạnh lẽo rơi liên tiếp lên mu bàn tay. Một nỗi đau âm ỉ khiến cô chỉ còn biết lật dở cuốn nhật ký. Ngoài ra, chẳng còn biết mình nên làm gì tiếp theo. Ngày 20 tháng 9 năm 2023, Chủ nhật, bọn cô đã là học sinh lớp 12, các lớp gần đây đều đã treo bảng đếm ngược kỳ thi đại học. Màn hình lớn trên giảng đường cũng hiện đồng hồ đếm ngược. Còn 260 ngày nữa là đến kỳ thi đại học năm 2024, cô nhìn con số đó, trong lòng thấy lạc lõng, 260 ngày sau, có phải chúng ta sẽ chia ra? Cô tranh thủ từng phút ôn tập, cũng tranh thủ từng phút để nhìn thấy cậu, lớp cậu cũng có bảng đếm ngược. Thay phiên nhau thay đổi con số, bảng treo ngay bên cạnh bảng đen. Chỉ cần ngẩng đầu là thấy ngay. Mỗi lần nhìn, lại cảm thấy ngột ngạt, cảm giác như tấm bảng ấy nặng ngàn cân. Mỗi ngày ngẩng đầu lên từ biển bài vở, nhìn con số ấy mà mắt cũng nhòe đi. Ký ức những ngày ấy chỉ toàn đề thi làm mãi không xong, sổ sửa lỗi viết không hết. Bài kiểm tra nối tiếp nhau,
bút đỏ và bút đen, luôn đan xen trên trang vở, vẽ lên thanh xuân của cô. Để lại dấu vết, cô thường nói với bạn bè, cô bảo, phim ảnh, tiểu thuyết toàn là dối trá. Cấp 3 của cô không có bạn cùng bàn, không có trốn học, cúp tiết, hút thuốc, cũng chẳng có những đêm thâu. Cũng chẳng có đêm nào có ai đó chở cô phóng trên đường cao tốc. Dĩ nhiên, tình yêu mãnh liệt như trong phim cũng không xảy ra với cô. Cô chỉ gặp phải những tiết học không hồi kết, mỗi sáng vật vã lết khỏi giường. Phải chọn giữa việc gội đầu hay ăn sáng để tiết kiệm thời gian, rụng tóc không ngừng, quầng thâm ngày càng nặng. Sống trong nỗi lo trượt đại học mỗi ngày, đó chính là thanh xuân của cô. Có lúc cô cũng tự giễu mình, rằng thanh xuân nhạt nhòa sau này chắc sẽ chẳng có gì để mà hoài niệm. Vì nó quá bình thường, quá đỗi bình phàm. Đèn bàn nhỏ dọi xuống. Cô ngồi đó, đêm này nối tiếp đêm kia, tiếng nấc vang khắp căn phòng. Ngày 30 tháng 10 năm 2023, trời âm u, thứ 6, dạo này cậu bận lắm à? Lâu lắm rồi không thấy cậu ngoài ban công, hôm nay trường phát phiếu thống kê nguyện vọng đại học. Cô lại tranh thủ dùng chức quyền để nhìn vào nguyện vọng của cậu, nguyện vọng là đại học C. Cô thừa nhận tiết tự học tối nay. Một chữ cô cũng không viết nổi, cuộc đời cô chẳng do cô làm chủ. Buồn cười thật. Đọc đến đây, những ký ức đột nhiên ùa về. Cô biết rõ những gì xảy ra sau đó, làm sao cô có thể quên được. Lưu Như Yên đã được tuyển thẳng vào đại học B trong kỳ nghỉ đông ấy, còn đại học C mà cô hướng tới thì cách đó hàng vạn dặm. Trên dòng thời gian của cô, Lưu Như Yên mãi mãi là người vừa xa vời vừa chói sáng, giống như hai đường thẳng song song trong đề toán. Mãi mãi không giao nhau, cô úp mặt xuống bàn, để mặc nước mắt tràn ra. Họ đã bỏ lỡ nhau rồi, cô không muốn đọc tiếp nữa, cô giấu cuốn nhật ký vào ngăn bàn. Từ đó về sau, cuốn nhật ký ấy cứ nằm lặng lẽ trong ngăn kéo. Đôi khi cô sẽ ngẩn người nhìn chuyến xe buýt tuyến 15. Đôi khi lại dừng chân dưới trạm xe Vọng Nguyệt, chỉ để chờ một điều gì đó. Cứ thế, lặng lẽ đợi đến ngày công bố điểm thi đại học. Điểm thi thử lớp 12 của cô lên xuống thất thường. Biến động rất lớn. Đã rất nhiều lần cô tuyệt vọng nói với bố qua điện thoại. Nếu con thi trượt thì sao hả bố? Bố cô nói, chỉ cần con khỏe mạnh là được rồi. Sau đó cô lại tiếp tục cố gắng học hành. Vì vậy sau kỳ thi đại học, cô đã nói với bố, nếu thi không tốt thì cứ chấp nhận số phận đi. Trước ngày công bố điểm thi, bố cô vẫn phải chống đỡ sự truy hỏi dồn dập của đồng nghiệp. Các tình yêu ơi, hãy đăng ký kênh, thả tim và bình luận điều thầm kín với mình nhé. Thương lắm các bồ nè. Chỉ biết đánh trống lảng. Ngày có kết quả thi, trùng vào một buổi trưa đầy nắng, lúc 12 giờ trưa. Bố cô vội vã tan làm về nhà. Ngay khoảnh khắc ông bước vào phòng, kết quả thi cũng vừa hiện lên màn hình. Khoảnh khắc ấy, cô bật khóc nức nở, vừa khóc vừa hét lên bên máy tính. Kết quả rất tốt, là lần đạt điểm cao nhất trong tất cả các kỳ thi thử. Bố mẹ cô đều ở đó. Người bố cứng rắn ngày thường cũng lặng lẽ lau nước mắt. Mắt mẹ cô cũng đỏ hoe. Kỳ thi đại học là một trận chiến của cả gia đình. Trong sự dày vò và nước mắt, không dám dừng lại dù chỉ một giây. Khi quay đầu nhìn lại, chỉ thấy sự giải thoát. Cô ngồi bệt xuống ghế, cảm thấy kiệt sức hoàn toàn. Trên bàn học, vẫn còn chồng tài liệu và sách vở lớp 12 cao như núi. Trước khi có điểm, cô thậm chí không dám bán sách đi. Đã chuẩn bị sẵn tâm lý cho điều tồi tệ nhất. Vài ngày sau, cô cùng bố thu dọn toàn bộ sách vở 3 năm, bao nhiêu sách, tài liệu lớn nhỏ, lấp đầy cốp xe và ghế sau, trên đường đến Vựa Ve Chai. Cô ngồi trên xe của bố, chiếc xe ấy đã chứng kiến xuân hạ thu đông 3 năm cấp 3 của cô. Chứng kiến những đêm mưa tuyết cô òa khóc gục ngã. Cũng chứng kiến nụ cười rạng rỡ khi giành được hạng nhất, chứng kiến toàn bộ thanh xuân của cô. Bà chủ Vựa Ve Chai cân sách. Cô thì ngẩn người ra, trên đường về. Cô siết chặt tờ 186 tệ một hào trong tay, hai bên là những con đường lướt qua vùn vụt. Thanh xuân của cô đáng giá 186 tệ một hào, mũi cô bỗng thấy cay cay. Những câu chuyện sau đó, chúng ta đều giống nhau cả. Học lái xe dưới nắng gắt, lùi xe vào chuồng mãi vẫn không chuẩn. Gọi điện cho từng trường đại học hỏi thông tin. Cẩn thận điền nguyện vọng, không dám lơ là, họp lớp. Ăn diện chụp ảnh làm hồ sơ nhập học. Vui vẻ nhận giấy báo trúng tuyển. Cả bác chủ tiệm trà sữa cũng tươi cười chúc mừng. Nhưng có những điều, không phải không nghĩ tới là sẽ quên được. Chúng sẽ trào về vào một đêm nào đó. Cướp đi nước mắt và hết thảy cảm xúc của bạn. Rồi hỏi, tại sao không thể dũng cảm hơn một chút? Vết thương đã đóng vảy, nhưng vết sẹo thì vẫn còn.
cuối cùng cũng sắp phải lên đường rồi. Sự chia ly đến quá nhanh, mẹ cô lặng lẽ giúp cô sắp xếp hành lý. Mấy ngày đó cô không biết bố mẹ đang nghĩ gì, nhưng cô có thể đoán được. Tờ mờ sáng hôm sau là chuyến tàu rời đi. Tối hôm đó, cô ngồi trước vali, tự hỏi còn thiếu thứ gì không. Mẹ đứng trước cửa nhắc cô phải mang đầy đủ mọi thứ theo nhé. Cô mở ngăn kéo ra, tìm xem còn quên gì không. Bỗng nhìn thấy cuốn nhật ký ấy. Cô nhẹ nhàng cầm lấy, lật mở ra. Ngày 23 tháng 11 năm 2023. Thứ hai, còn 196 ngày nữa là đến kỳ thi đại học. Bạn học chăn bông à, trận tuyết đầu tiên năm nay đã rơi rồi. Cậu biết tớ định nói gì rồi đúng không? Bạn học chăn bông, chúc cậu Giáng sinh vui vẻ, chúc mừng năm mới. Nhật ký viết ngắt quãng. Nhìn vào là biết không được viết cùng một ngày. Ngày 12 tháng 2 năm 2024, thứ sáu, trời âm u. Bạn học chăn bông à, chúc mừng năm mới. Ngày 13 tháng 3 năm 2024, trời trong xanh. Thứ bảy, bạn học chăn bông, chúc mừng sinh nhật 18 tuổi. Ngày 5 tháng 5 năm 2024, hôm nay là ngày chụp ảnh tốt nghiệp. Cuối cùng cũng có lý do để chụp cậu thật rõ. Hôm nay cậu thật sự rất đẹp, rất nhiều người đến xin chụp ảnh cùng cậu. Cô cầm máy ảnh, trốn không xa cậu, nhờ bạn học chụp giúp mấy tấm. Trong ảnh là bóng nghiêng của cậu. Cậu chiếm một nửa, cô chiếm một nửa, đó là bức ảnh chụp chung duy nhất của họ. Cô cầm lên bức ảnh kẹp trong cuốn nhật ký. Cô gái trong ảnh nhìn chàng trai bằng ánh mắt đầy yêu thương. Cô tiếp tục lật xem. Hôm đó máy ảnh chụp được rất nhiều ảnh của cậu. Tất cả đều được lưu trong mã QR này. Hy vọng một ngày nào đó, cậu sẽ thấy được hình ảnh của mình qua mắt cô. Từng khoảnh khắc, trong mắt cô, cậu luôn phát sáng. Tình cảm chân thành luôn có thể lấn át tất cả. Nước mắt rơi, cô dùng điện thoại quét mã QR trong bên trong là một đoạn video. Đầu video, một cô gái đứng trong ánh chiều tà. Bóng lưng đầy kiên định, bộ đồng phục bình thường, nhưng trên người cô lại mang nét đặc biệt. Cuối video, dừng lại thật lâu ở tấm ảnh gần như chụp chung. Tim cô như bị bóp nghẹt, bị ai đó nâng lên thật cao, không thể hạ xuống. Cảm giác nghẹt thở đến không cử động nổi, thì ra nỗi buồn tận cùng, lại không phát ra một tiếng động nào. Ngày 6 tháng 6 năm 2024, Chủ nhật, chiều nay sẽ bố trí phòng thi. Sáng phải mang hết đồ đạc về nhà. Trong trường không còn mấy ai. Cô vẫn chưa đi, cô thấy cậu ôm chăn, rời khỏi cổng trường. Bóng lưng cậu ngày càng xa. Cô chỉ đứng yên tại chỗ, muốn hét thật to. Rằng từ lần đầu tiên gặp cậu, trái tim cô đã không còn thuộc về mình nữa. Bạn học chăn bông à, cô viết trang cuối cùng của cuốn nhật ký. Thanh xuân của cô cũng dừng lại ở đây. Lần cuối cùng này, cô muốn thử dũng cảm một lần nữa. Cô đặt cuốn nhật ký lên cuốn sách của cậu. Nếu một ngày nào đó cậu nhìn thấy, nếu cậu sẵn lòng, cậu có thể gọi điện cho cô, bất cứ lúc nào, cô đều ở đây. Lưu Như Yên, 1888, 8888, cô cảm giác như không thể đứng vững, phải vịn vào thành giường, may mắn khiến cô run rẩy không ngừng. Tại sao không đọc sớm hơn chứ? Tại sao khi đó không dũng cảm một chút? Cậu ấy đã tiến 100 bước mà cô lại không hề nhìn thấy, cô ngồi sụp xuống đất, cảm giác nước mắt đã cạn rồi. Vậy mà lại tuôn trào lần nữa, trái tim đau nhói. Cô nắm chặt cuốn nhật ký, tay run run bấm từng số một. Khoảng thời gian cô vắng mặt và đến muộn, chính là toàn bộ thanh xuân bị kìm nén của Lưu Như Yên. Cô ấy đã gieo trồng một cây đa to lớn trong trái tim cậu suốt 3 năm. Xin lỗi, thật lòng xin lỗi. TUT, TUT, 1 giây, cô không kìm được nữa, cuộc gọi đã được kết nối. Không khí như nghẹt thở, cô không dám lên tiếng. Sợ tất cả chỉ là mơ, nức nở, cô gọi tên Lưu Như Yên. Đầu dây bên kia im lặng hồi lâu. Rất lâu. Trong màn nước mắt mờ ảo, cô nghe thấy, bạn học chăn bông, tớ đây. Khi đó là 11 giờ 30 phút đêm. Cô đã gọi đi cuộc điện thoại, bạn học chăn bông, tớ đang nghe đây, giọng cậu vang lên. Tiếng nấc của cô càng lớn hơn, muốn nói điều gì đó nhưng không thốt nên lời. Cô nên nói gì đây, cậu đã đến đại học B, còn cô sắp lên đường đến đại học C ở xa xôi. Câu chuyện của họ, vốn dĩ không nên có kết thúc, giống như thanh xuân của cô vậy. Luôn mang theo tiếc nuối giữa được và mất, cô cũng hiểu được. Tại sao cuối cùng cậu lại để cô đọc được cuốn nhật ký ấy, với tính cách của cậu. Chắc chắn cậu không muốn tình cảm của mình trở thành gánh nặng, nên cậu để quyền quyết định cho cô. Cậu không để câu chuyện này kết thúc trong im lặng. Cậu đã trao nó lại cho cô đã để cuốn nhật ký lên quyển sách của cậu. Số điện thoại vẫn ở đó, và cô đã run rẩy bấm từng con số để gọi đi.
Cả hai đều là những kẻ nhút nhát, nhưng trong tình yêu, không thể là kẻ nhút nhát. Cả hai phải là những chiến binh, vung kiếm trong những câu chuyện dở dang nhưng chân thành. Cô ấy vượt núi băng rừng để tìm thấy đóa hồng của mình. Cậu bước qua đêm tối, đứng trước mặt cô. Vậy thì tại sao cô lại phải đẩy cậu ra? Cô hít sâu, rồi chậm rãi mở lời. Chào bạn học Lưu Như Yên. Tớ là Phương Viên, lớp 12A22, khóa 2024. Có thể cho tớ cơ hội được làm quen lại từ đầu không? Vừa nói, giọng cô lại nghẹn ngào. Đầu dây bên kia, giọng nói trầm lặng của cô gái vang lên. Chào bạn học Phương Viên. Tớ là Lưu Như Yên, lớp 12A1, khóa 2024. Rất vinh hạnh được biết bạn. Cậu cảm thấy bản thân thật ngốc nghếch, cứ khóc mãi không thôi. Muốn ngừng khóc nhưng không thể. Bạn học chăn bông à, dù có chút mặt dày, không biết cậu có thể xuống gặp tớ không? Tớ đang ở dưới nhà cậu chạy đến bên cửa sổ, thấp thoáng dáng người ấy đứng dưới trạm xe buýt. Giống hệt như rất lâu trước đây, cậu ấy đứng đó, chờ cô sẽ đến. Cô lao xuống dưới nhà trong nước mắt và chạm ánh mắt vào ánh nhìn của cậu ấy. Cậu ấy nhìn thấy cô, mỉm cười tự nhiên. Cô ngơ ngác cầm cuốn sổ lên, đảo mắt nhìn xung quanh, chỉ thấy bạn học xa lạ đang thu dọn đồ đạc. Cô vẫn mơ hồ lật cuốn sổ, định xem tên sách. Lần này đây không còn là ánh mắt xa xôi từ tầng 1 lên tầng 4, không còn khoảng cách ngàn thứ hạng, không còn là bóng lưng nghiêng nghiêng, không còn là ánh nhìn trộm từ hành lang, không còn là bức ảnh tốt nghiệp cắt mất nửa người, không còn là nét mực đỏ ghi chú trên bài làm, không còn là những lần lướt qua trong tiếc nuối, không còn là khuôn mặt sau kẽ hở giá sách, không còn là chiếc áo khoác chưa kịp khoác trong đêm mưa ở trạm xe, không còn là cái tên viết tắt trong nhật ký. Gió hè ấm nóng thổi bay vạt áo sơ mi của chàng trai, làm lay động tà váy của thiếu nữ, và ánh trăng kia cuối cùng cũng mãn nguyện khép lại đôi mắt. Những vì sao bên cạnh như cũng đang thổi kèn. Chúc mừng bạn học chăn bông. Lần này, cậu có thể cho tớ quy quy của cậu không? Nước mắt cô rơi lã chã. Nghe thấy câu ấy, cô lại không kiềm được nữa, nhưng cô thực sự rất vui. Thật may là không bỏ lỡ. Cô cười, mà còn xấu hơn cả khi khóc, khóe môi cong lên, rõ ràng là đang cười, nhưng đôi mắt lại cứ tuôn nước không ngừng. Cơn gió đem đóa hoa đến, niềm vui biết bao. Các tình yêu ơi, hãy đăng ký kênh, thả tim và bình luận điều thầm kín với mình nhé. Thương lắm các bồ nè.